chào mọi người! Nếu bây giờ mình nói với các bạn rằng chiếc iPhone này sẽ là chiếc iPhone phổ biến nhất trong lịch sử của iPhone từ trước đến giờ, và đây sẽ là lý do nhé! Điều thú vị là từ trước đến nay, các phiên bản iPhone không phải Pro thường không nhận được sự yêu thích nhiều như chiếc máy này. Năm nay chúng ta có rất nhiều tính năng mới cho phiên bản iPhone không phải Pro, điều đó thực sự làm mình rất ngạc nhiên và bắt đầu từ phần thiết kế nhé. Bạn có biết điều gì thú vị không? Nếu bạn theo dõi kênh mình thì mình cũng có một chiếc iPhone 15 Pro Max, nhưng mà nếu so sánh hai chiếc máy này với nhau thì mình thực sự rất ưa thích cái thiết kế, cảm giác và chất liệu và độ bám của chiếc iPhone 15 tiêu chuẩn hơn là phiên bản 15 Pro. Chúng cũng có một lớp hoàn thiện bằng vật liệu nhám có độ bám tránh được tình trạng bám vân tay. Đây cũng là điều chỉ có trên các mẫu Pro trước đây. Nó thực sự rất tuyệt vời. Chúng có hai phiên bản là phiên bản tiêu chuẩn và phiên bản Plus với màu sắc tuyệt đẹp theo hướng pastel ưa thích. Một điều thú vị khác về màu sắc của máy là nó được làm bằng kính được nhuộm màu. Điều đó có nghĩa là nó không chỉ đơn giản là một mặt kính bình thường mà thực sự là một kính đã được nhuộm màu, trong trường hợp này là màu hồng, tạo nên một cái nhìn rất là ngọt ngào với các bên khung viền nhôm màu hồng đậm và mặt sau mặt trước thì màu hồng nhạt. Mặt trước còn có lớp kính cường lực Ceramic Size là lớp kính mạnh nhất từng có trên một chiếc điện thoại thông minh. Một điều thú vị khác là iPhone 15 còn có Dynamic Island. Tính năng này mới đây chỉ có trong các phiên bản Pro, nhưng giờ đây nó đã có trong các phiên bản không phải Pro. Bạn có thể tương tác với Dynamic Island để thay đổi bài hát, kiểm tra Google Maps xem là đang đi đến đâu, kiểm tra hẹn giờ, và điều thú vị là Apple đã mở rộng hơn Dynamic Island cho các bên ứng dụng thứ ba. Vì vậy có nhiều ứng dụng bên thứ ba như Flydim mà bạn có thể kiểm tra Dynamic Island để xem cách chuyến bay của bạn đang diễn ra như thế nào. Ngoài ra thì độ sáng cũng được tăng lên đáng kể, nó có cùng độ sáng như các mẫu Pro. Vì vậy khi bạn ở ngoài trời, bạn sẽ có được 2000 nit độ sáng, đó là một nâng cấp khá là tuyệt vời. Vì vậy nếu khi ở ngoài trời nắng chói chang, bạn có thể nhìn thấy màn hình của iPhone của bạn một cách rõ ràng hơn mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Tiếp theo thì chúng ta nói về máy ảnh trong chế độ chân dung. iPhone 15 không thực sự ấn tượng như những gì Apple đã thực hiện trên các mẫu Pro, nhưng có rất nhiều tính năng hữu ích mà mình biết mình sẽ sử dụng hàng ngày. Bắt đầu bằng chế độ chân dung. Nếu bây giờ bạn mở máy ảnh và chụp bức ảnh của một người, một con chó hoặc một con mèo bằng công nghệ Photonics mới cập nhật của Apple, nó cho phép bất kỳ bức ảnh tiêu chuẩn nào trở thành một bức ảnh chân dung. Vì vậy chỉ cần chụp một bức ảnh, chạm vào chỉnh sửa và bạn sẽ thấy biểu tượng chân dung, trượt nó và bạn có thể thay đổi độ sâu thực tế. Bạn có thể thêm hoặc giảm độ sâu vào một hình ảnh. Vì vậy bạn có thể biến bất kỳ bức ảnh nào thành bức ảnh chế độ chân dung. Và đây là tính năng hay nhất mà mình đặc biệt thích ở các dòng iPhone 15 hiện nay. Còn về hiệu năng của iPhone 15 là vi xử lý A16 Bionic. Vi xử lý này giống với vi xử lý mà dòng iPhone 14 Pro sử dụng và nó thực sự là một vi xử lý tuyệt vời. Các vi xử lý trên iPhone luôn đảm bảo hiệu suất hoàn hảo và vi xử lý này cũng không phải là ngoại lệ. Điều thú vị là vi xử lý này giúp tăng cường hiệu suất và hiệu quả sử dụng pin nhiều hơn, vì vậy chúng ta có thời lượng pin lớn hơn. Nếu dùng bình thường thì chúng ta có thể dùng ít nhất khoảng tầm 10 tiếng là chuyện bình thường. Đấy là đối với con gái tụi mình không chơi game nhiều thì gần như là phải 2 ngày mình mới sạc một lần. Ngoài ra thì không thể kể đến một cái thay đổi thực sự sẽ thay đổi cuộc sống của mình, và mình sẽ không thể tin vào mắt mình rằng tính năng này mà cả thế giới, cả vũ trụ đã chờ đợi từ rất là lâu để xuất hiện trên iPhone là USB-C. Đúng vậy, USB-C đã đến với chiếc iPhone. Điều này có nghĩa là một cáp cho tất cả các thiết bị, một cáp để sạc iPad, sạc MacBook, iPhone, GoPro, Sony, điều khiển từ xa, vân vân, mọi thứ sử dụng với USB-C. Mình thực sự chẳng bao giờ nghĩ rằng điều này sẽ xảy ra để nói lời tạm biệt với cổng Lightning, vì USB-C đã đến đây thay thế hoàn toàn. Cảm giác lúc đầu lắp cáp USB-C vào chiếc iPhone thật là kỳ cục, mình phải mất một thời gian để làm quen với thay đổi này. Nhưng có một điều rất thú vị là bạn có thể sạc tai nghe AirPods bằng iPhone khi đang di chuyển nếu mà bạn cạn pin. Thử nghĩ nếu đơn giản chẳng hạn như bạn đang đi du lịch và bạn cần nơi nào đó để sạc tai nghe AirPods của bạn, hoặc là bạn có thể sạc đồng hồ Apple của bạn trực tiếp từ iPhone, thì điều này là một điểm cộng cực lớn với cáp USB-C. Và đó là rất nhiều tính năng, đặc biệt là cho phiên bản không phải Pro, chẳng hạn như có thiết kế đẹp và sang trọng cùng với tất cả những tính năng mới thú vị đã được thêm vào phiên bản không phải Pro. Giá cả thì vẫn không tăng lên y như những năm trước. Apple đã giữ nguyên giá cả, giá của nó cũng chênh lệch so với dòng Pro cũng khá nhiều. Vì vậy mình cảm thấy rằng đây là một chiếc iPhone an toàn hơn hẳn cho mọi người. Và đó là lý do tại sao iPhone 15 và 15 Plus sẽ là chiếc điện thoại phổ biến nhất từ trước đến nay. Các bạn nghĩ sao về chiếc iPhone 15 năm nay thì cho mình biết ở bên dưới comment nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Đừng quên hãy like và subscribe kênh để cập nhật thêm những thông tin công nghệ mới nhất nhé. Bye!